Lucky! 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 Tỉnh lại đi Lucky!
Không nhiều thế nhỉ. Ui. Ui. Ở đây mà có nhiều cá. Để lấy cái món này đi đốt được mà nó như này đốt làm cái này. Tôi buộc ngay thắm tôi lần buồn nhé cái tôi mà có cái đây thế ngay lao sưởi à thì không mê nó cứ tôi á có đi lấy gì về đấy? Cháu đi câu cá ở dưới thác nước này cô ạ. Cá ngon không cho cô mua một cân? Cá Bà mua một cân. Mà cá suối mà lượng nhiều lắm. Bà mua một cân. Xem con nào to bà lấy con đấy. Con nào to? Đấy to mà cô. Đây cứ cháu cứ đổ ra thôi. Thế để cháu đổi ra xong rồi cô chọn nhá. Vâng, nhiều lắm ở dưới này cháu. Ui cá to nhỉ. Vâng. Đây. Cô đấy, có con cả nào rô chọn nhỉ? đi. Vâng. Thế ơi, lấy cá rô là lấy cá chép nhỉ? Đấy. Thế à? Ui, con này xem. đấy. Con này. Đây con này. Con này to nhất. Đấy con cá chép. Đấy. Ui rồi con này cho rằng cần dưới đấy. Con dưới hay là 2 Đấy cân? con này thở ra. Rồi. Đấy con này to này. Con này to cho rằng bà mua con này. Vâng. Con này to hơn. Con này cho rằng cần dưới đấy. Cháu Ngon thế. đi câu thì cháu không gọi là đi mang về bán đâu nên là cái này chắc là Bớt cho bà một con. vâng cháu bán rẻ như vậy chia sẻ mỗi người một ít đấy. Vâng. Các bà lấy con này. Ôi rồi con này cũng ngon. Con nào con cũng ngon mà. Đấy. Con này to nhất. Chép. Bà lấy con này. Vâng. Các bà lấy con này. Lấy cái bóng. Cháu lại cũng không mang túi đâu. Bà lấy con này. Vâng. Thế bà lấy đấy, lấy Đây. con này nữa. À. Lấy 2 con. 2 con này vâng. Về lấy mấy con thì lấy. Vâng. Đây, Đây. dưới này. Sao cháu đi câu ở đâu mà được nhiều thế? À, vâng cháu cứ ở dưới thác nước này này cô. Ngay dưới này thôi. Vâng. 3 con có 3 cân đấy, hơn 3 cân đấy. Đây à? Lấy 2 con xong rồi lấy con này. Đây. Cháu bán rẻ mỗi người một chút nên lấy 50.000 một con nhé. Vâng. Thế cô 2 con 100. Vâng. Vâng. 2 con thì 2 bữa. Thôi đi về. Để thôi. Thế còn 1-2 con nữa Vâng, thôi. cái này cho cháu mua về. Cô ơi, cái chậu này lát cô rửa lại cho cháu nhé. Thế tí cô khắc rửa. Vâng ạ. Cháu về đấy.
về ra đây, Lucky. Lucky. Ở đâu rồi nhỉ? Lucky. Lucky, anh về rồi này. Chạy đâu rồi nhỉ? Coi nhỉ, Lucky đâu nhỉ? Lucky! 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 Chạy đi đâu rồi? Lucky! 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 Lucky sao đấy Lucky? Lucky! Em sao đấy Lucky ơi? Lucky! Sao em lại lên đây? Lucky! Tỉnh lại đi Lucky! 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 Tỉnh lại đi Lucky ơi! Sao em lại lên đây hả Lucky? Tỉnh lại đi! Lucky! Lucky. Mày lại đi đâu nữa? Mày lại lên rừng làm gì? Thương em quá, Lucky.
Lucky!
Mình sẽ cố gắng hoàn thiện thật sớm thôi.